Em ơi, em cho tính tiền giùm anh. Dạ, cảm ơn em. Trời ơi, trời ơi, Dustin, trời, cái gì mà hóa đơn đã được thanh toán bằng một vài ly cocktails tại quầy bar mà ký tên là Dustin, là một cái tên không có Việt Nam chút nào hết. Đây là Bar Stories. Đây là một chương trình của em. Tập đầu tiên này là ở Bamboo Chic, là một cái nơi mà anh có thể vừa ăn vừa thưởng thức vài ly cocktails, có quầy bar luôn. Đó, đến bar anh hay gọi những gì đó. Một vài ly ha, một vài ly. Một vài ly. On me. Thiệt ra thì anh rất thích uống cocktail. Nhưng mà anh không có uống mấy cái loại quá mạnh được. Nhân đây mình kể nghe cái chuyện này, anh cũng đua đòi đi theo bạn bè, cũng khám phá nhiều cái loại cocktail. Anh nhớ nó có một cái loại nó có tên là B52 mà nhà quê hay luôn á, mà người ta uống, người pha ra một cái ly mình thấy đẹp quá, nhưng mà lẽ là người ta phải để nguyên bao nhiêu cái tầng như vậy, đúng không? Và người ta, đúng không? Anh quậy đó lên, anh quậy như quậy cà phê soda vậy đó hả? Anh uống cái anh thấy, ủa sao nó dở ồm vậy đâu, tiếng nói gì đâu. Đó, cho nên anh chưa uống cái gì, những cái mà anh thích uống là nào giờ ha. Blue Martini, hồi đó nó có một cái loại nữa là Blue Bikini nữa. Blue Bikini. Margarita, Singapore Sling. Ngày hôm nay cho anh về Sài Gòn. Dạ. Sài Gòn Sour. Thử nha. Ok. Thì trong món này là có nước kẹp cốc nè. Wow. Thì mình sẽ cho một chút nước thơm, cucumber dưa leo, một chút lá basil. Dầm lên. Tiếp theo là cho một chút chanh, dùng rượu gin. Tanqueray, Ten. Gin thì rất là phù hợp với những loại thức uống mà có trái cây. Uống nhiều hồi sao anh nói bậy á. Nói bậy có nghĩa là có nhiều ruột gan nó ra hết thì cũng không nên để cho Dustin biết. Thôi có gì đâu. Nói gì không ấy mình cắt. Cái đặc biệt là muối tôm. Ăn kèm với nó được không? Được. Nhớ uống có chỗ mắm muối tôm. Thử. Được. Bợm quá. Tại vì nó có cái vị cay của muối nữa đó. Nó vừa mặn mà nó có vị cay á. Vậy chứ anh ở Sài Gòn thì anh, ví dụ như anh quan tâm đến những cái điều gì hiện tại xung quanh anh? Tại vì em biết anh là một người rất là trăn trở nhiều thứ về Sài Gòn, về đất nước của mình, về những cái chuyện đơn giản nhỏ nhặt, cách ứng xử của mọi người xung quanh. Tại vì em thấy anh post Facebook rất là nhiều. Sài Gòn mình ngay khu trung tâm thì đang có những cái công trình rất là nhiều, là người ta đang làm cái metro, đúng không? Cái công trình này á là cái công trình có một cái sự hợp tác của 3 cái nước, Nhật, Thụy Sĩ, và nó luôn luôn có những cái tấm bảng là chúng tôi xin lỗi về sự bất tiện này. Biết Dustin có đi cái điều đó không? Có. Và cái điều đó làm anh thật sự anh xúc động. Và người ta viết bằng tiếng Việt nữa. Dạ. Đó mới là cái hay. Và cái đó nó không phải là văn hóa ứng xử của người Việt Nam mình. Dạ. Tức là thật ra cái chuyện người ta đang xây cất và người ta vừng vách, người ta làm cản cái tầm nhìn của khách du lịch, của khách bộ hành, người ta làm cái hơi rối loạn một chút về cái trật tự giao thông, và đó là cái điều người ta không muốn. Anh thấy đây là một cái văn hóa ứng xử cực kỳ hay của người Nhật Bản. Mình không có giận được nữa, đúng không? Chỉ là một cái bảng đơn giản thôi, nhưng mà tự nhiên mình đi mình kẹt xe, mình nó chắc lưỡi, mình nó khó chịu chứ. Mình thấy cái bảng đó mình cảm thấy mát lòng. Mình cảm thấy mát lòng liền. Mà thực sự người Việt khi đọc được điều đó, em nghĩ thế hệ trẻ họ sẽ tự hiểu, bắt chước theo, và nó sẽ thành một cái điều sau này là thành cái điều nghiễm nhiên. Con người ta nó có hai cái văn hóa sơ đẳng nhất trong cái ứng xử, là một là cảm ơn, hai là xin lỗi. Người xứ mình rất hà tiện cái lời cảm ơn và hầu như cũng rất là câu nệ khi phải xin lỗi người khác. Cái chuyện mất mặt là cái chuyện rất quan trọng trong cái văn hóa. Cho nên cái câu xin lỗi là cái câu mà nhiều khi người ta cảm thấy nó làm cho người ta bị mất thể diện trước đám đông nhất. Mình có lỗi, mình phải xin lỗi. Hoặc mình làm ảnh hưởng đến người khác, chưa biết mình có lỗi hay không. Câu đầu tiên là phải I'm sorry. Ngay cả cái chuyện là một đứa bé bị sát hại ở Nhật Bản như thế mà đại diện cho Đại sứ quán Nhật đã đến xin lỗi, cúi đầu tạ tội trước thân nhân tại Việt Nam, thì anh nghĩ cái tình trạng mà người Việt mình đi qua bên du lịch và ăn cắp đồ ở bên đó nó quá nhiều. Nếu anh là thủ tướng,
anh sẽ đích thân anh lên đài anh xin lỗi về chuyện công dân của tôi đã làm cái điều đó trên đất nước của bạn. Vì mình xin lỗi xong mình đâu có thể nào đảm bảo được cái chuyện mình tiếp tục hay không. Nhưng mà nội cái chuyện là một lời xin lỗi cũng có. Thì anh nghĩ cái đó là cái điều hơi bị tệ. Lâu lắm rồi em mới gặp anh. Từ sau cái vở Già Cổ Hoài Lan, Dạ. một bạn diễn của tụi anh có trục trặc một cái vấn đề mà không thể nào chạy đến đáp ứng kịp 3 cái xuất diễn Anh, Già Cổ Hoài Lan, Thế Thành. Lương Thế Thành. Dạ. Thế là Dustin đã cứu bồ cho tụi anh để cho cái vở Già Cổ Hoài Lan nó bảo đảm luôn được 3 cái xuất diễn mà nó ngọt liệm, mà nó êm ru vậy đó. Khán giả không ai có phàn nàn gì về cái nhân vật mà Dustin đã thể hiện. Thì thôi hôm nay nhân cái buổi anh em mình gặp lại, từ đó tới giờ mới gặp lại là cũng 2 năm rồi. Cho anh xin được thay mặt cho đạo diễn Vũ Minh và toàn bộ ekip của Già Cổ Hoài Lan cái vở kịch đó. Cảm ơn Dustin. Dạ em cảm ơn anh Thành Lộc. Cảm ơn thầy Vũ Minh luôn. Nhờ thầy Vũ Minh là Dustin mới có cái mạnh dạn bước lên sân khấu. Mọi người biết đến vở diễn Dạ Cổ Hoài Lan là biết đến anh Thành Lộc nè, biết đến anh Hữu Châu ở thời điểm hiện tại. Nhưng tại sao trong bộ phim Dạ Cổ Hoài Lan lại không có 2 cái tên? Nhưng mà sân khấu là sân khấu, mà điện ảnh là điện ảnh. Mỗi một cái tác phẩm nghệ thuật nó có cái ngôn ngữ riêng của nó, mà có khi mình sẽ là xuất sắc ở cái ngôn ngữ này mà chưa chắc mình đã thành công ở ngôn ngữ khác. Cái ekip thực hiện bộ phim đó đã từng có lời mời anh đóng phim đó rồi, và anh cũng đã nhận lời rồi. Nhưng mà sau đó thì cuối cùng bộ phim đã được công chiếu mà không phải là anh đóng, thì thật ra tới bây giờ anh cũng không biết tại sao luôn. Không một lời gọi giải thích. Dạ, cho nên thôi chúng ta tạm thời không đặt vấn đề này nữa, không kể về câu chuyện này nữa. Rồi trò chơi đầu tiên là trò chơi 5 giây hỏi đáp. Mỗi người sẽ hỏi một câu, người trả lời phải trả lời 3 điều trong vòng 5 giây. Anh trả lời xong 3 giây anh bấm lại. Chỉ anh an toàn. Nhưng anh phải trả lời đúng 3 câu phải hợp lý. Nếu không hợp lý thì hình phạt của mình là 6 ly nước này. Điều đặc biệt đó là có 4 ly là nước lọc và 2 ly là nước thánh. Em ơi, anh đâu phải là dân uống đâu Dustin. Không, nhẹ nhàng thôi anh ơi. Anh có đồng ý mà không? uống một cái là một cái ực gì luôn. Đúng rồi, mời anh trước. Dustin, 3 việc xấu thời đi học. Hết. Nói chuyện nhiều, chép bài lậu, với lại gì nữa? Chép bài lậu là sao? Copy. Chọn ly nào? Uống luôn đồng hồi đó, cái nào nó mất cái trí nhớ để mà không trả lời được không ta? Em sẽ không nói với anh cái đó là ly gì. Dạ. Nhưng mà anh có thể coi được cảm nhận của em. Dạ. Chọn ly đấy rồi. Câu hỏi dành cho anh Thành Lộc. Hãy kể tên 3 người nổi tiếng có tên là Lộc. Vô. Tấn Lộc, Thành Lộc, Gì nữa? Bá Lộc. Anh đã hết giờ trước khi rồi. Bá Lộc lại. Có không ta? Diễn viên điện ảnh Bá Lộc. No, đã Bá Lộc là ca sĩ. Không, có hồi xưa có diễn viên điện ảnh tên Bá Lộc nữa. Một ực nha anh. Lộc. Nước lọc. Đừng diễn anh. Đừng diễn. Thôi kệ tôi đi, kệ tôi đi. An toàn. Rồi, bất chợt nhớ tên 3 người thân thiết. Thanh Thủy, Hoàng Lộc, Nam Phương và ba mẹ với Không em. chịu, không chịu bấm vô đây, không chịu bấm vô đây. Vậy là cô đi thua. 2 cái má hồng hồng lên rồi. Chưa? Bây giờ ly số mấy giờ? Số 1, số 2. Ly số 1. Thôi đừng có diễn. Không có diễn. Để anh Lộc. Số đo 3 vòng của anh. Chết cha, không biết, cái này không biết thiệt, không biết Thì anh thua. Nó nhận, trời ơi làm sao nhớ số đo 3 vòng. Câu hỏi nó nghiệt ngã quá. Phụ nữ người ta mới biết cái số đo 3 vòng ta, chứ đàn ông không bao giờ để ý đâu. Đi bay bộ đồ vest phải có số đo 3 vòng chứ anh. Thì chắc cái liều nãy thiệt rồi, cho nên đồ vest kêu thành đồ vest. Cho anh một câu hỏi nữa. Cái câu hỏi mới đi, đúng rồi, đàn ông mới để ý 3 vòng mình lắm. Anh Thành Lộc hãy kể 3 động từ chỉ hành động ăn. Nhai, nuốt, hửi. Ok, anh an toàn rồi đó. Không chấp nhận anh à. Ở đây có ai chấp nhận ăn là hửi không? Đúng rồi, tôi cũng tự thấy là sai, lẽ ra là phải là nếm. Vậy tự phạt phải không? Tự phạt anh. Nhầm nhò vậy bá này ơi, trời ơi. Vô, ngon không anh? Em Dạ, tin là cái đó có mùi chân của Chúa. Tới anh, 3 từ diễn tả bạn đang vui. Khùng, hát, nhảy. Không bấm. Sao kỳ anh không nhắc em bấm? Đừng có ngu. Chết rồi, còn 2 ly, có nghĩa là còn 1 ly nước thanh.
Chết anh rồi. Câu tiếp theo, 3 điều anh thường làm trước khi đi ngủ. Đánh răng, súc miệng, check Facebook. Đồng ý. Nói em ơi. 3 điều bạn thường làm mỗi sáng thức dậy. Ăn sáng, đánh răng và đi toilet. Được. Ăn sáng trước rồi mới đến ăn sau hả? Dạ đúng rồi. Người Tây người ta ăn sáng trên giường đó anh. Anh cũng thường hay thắc mắc á, tại anh thấy cái đó hơi bị dơ dơ. Ví dụ người Việt Nam mình là thường là đi ăn sáng ở ngoài, không lẽ bây giờ để nguyên mà cái miệng không đánh răng như vậy, đi ra tiệm ăn sáng xong rồi mới chạy về nhà đánh răng hả? Hay là đem bàn chải với kem đánh răng đi theo, đi ra tiệm đánh răng về tiệm? Thì đúng rồi. Thì bởi vậy người Việt Nam mình ra ngoài mở miệng ra mới toàn mùi phở không đó. Cái này cũng hơi ép làm sao quá ha. Không, em là em ăn sáng trước nhưng mà đánh răng sau. Nhưng mà có lẽ em ăn sáng ở nhà phải không? Em ăn mình em dạ. Đúng với em mà nó không đúng với anh thì sao? Nhưng mà người ta chấp nhận là được. Em đặt câu hỏi cho anh, 3 thứ anh luôn không thể thiếu khi ra đường. Dầu thơm, mứt kiến, túi xách. Có mặc quần áo được. Mặc quần áo thì ai mà không mặc. Thì cái mà thứ mà không thể thiếu mà. Ok. Câu hỏi bắt đầu, 3 cuốn sách bạn thích đọc nhất. The Alchemist, Harry Potter và Dan Brown. Những chuyện của Dan Brown. Run Quá, người ta thoát mồ hôi ra anh. cũng còn được chút xíu, còn chừng 2 khắc nữa thôi. Tên cuốn sách mà lại là tên của tác giả thì nó hơi bị ép ý phải không? Uống đi, hơi bị ép ý. Dụ. Ngon quá. Chia đều. Như vậy là anh Chia cũng một ly đúng không? Anh cũng một ly, anh bị một ly. Trò chơi này được gọi là thần giao cách cảm. Nếu anh Thành Lộc với Dustin thua thì chúng uống một trong những ly nước thần thánh này. Xe ra mình uống hay là Không, mỗi ly? người một ly. Anh có đồng ý không? Bây giờ mà có không đồng ý thì cũng em đâu có cho anh đi ra khỏi cái chỗ quay này đâu đúng không? Ok. Sau khi em đọc cái chủ đề này trong 3 giây, mình sẽ nói ra cái điều thuộc trong chủ đề đó. Nếu mình nói giống nhau, cả hai đứa mình thoát. Nếu mà mình nói khác nhau thì mỗi đứa sẽ chọn một ly. Thần giao cách cảm bắt đầu. Bún đậu ăn với gì? 1, 2, 3 mắm tôm. Yeah. Từ từ, 1, 2, 3 đã. Quên 1, 2, 3 rồi. Nghĩ đến gì đã thấy chua? 1, 2, 3 xoài. Chanh với chua chứ xoài nó cũng có xoài ngọt mà. Dạ tại em bị ăn xoài chua rồi cho nên là em chịu. Rồi tụi mình dính rồi ha, mỗi người ly phun. Mời anh coi lên chọn ly nào trước. Đó. Vậy thôi. Vô anh. Nhắc đến Cần Thơ mọi người hay nghĩ đến gì? 1, 2, 3 Con gạo. gái. Người ta nói con gái Cần Thơ gì đó. Người ta cái câu người ta là Cần Thơ gạo trắng nước trong. Ai đi đến đó lòng không muốn về cho nó nhắc đến Cần Thơ là tôi nghĩ tới gạo à. Bạn này lúc nào cũng nghĩ tới Cần Thơ đó. Em nghĩ con gái Cần Thơ rất là đẹp. Con gái Bến Tre cũng đẹp. Đẹp hả? Con gái Hà Nội cũng đẹp. Con gái Sài Gòn cũng đẹp. Phân biệt Con gái Vĩnh Long cũng đẹp. lỗi. Đúng không? Mà đã nhắc đến Cần Thơ là người ta phải nói đến gạo chứ trời ơi. Thôi cứ vậy đó mà đó. Gì đó trời. 2, 3. Con vật có 4 chân gần gũi với con người. 1, 2, 3 Chó. Ok. Dạ. Ngày cuối tuần bạn muốn làm gì nhất? 1, 2, 3 Ngủ. xem phim. Thôi xem phim ngày thứ 2, thứ 3 cũng được mà. Chọn trước đi. Chọn ly này. Ly nào cũng vậy. 2, Ba. vô. Chết rét, anh Thành Lộc nãy giờ uống hết rồi. Anh Thành Lộc. Anh uống mấy ly vậy anh khai cho mọi người biết đi. 2 ly. 2 ly liên tiếp nha. Oh my god. Giọng tớ bắt đầu khàn khàn rồi. Anh Thành Lộc diễn sân khấu là chắc cũng phải hơn 30, hơn 20. Anh nghĩ là hơn 30. Mà tại sao anh lại không theo hát bội và cải lương cùng với gia đình anh? Sau năm 1975 thì cái sự xuất hiện của rất nhiều cái đoàn kịch ở phía Bắc. Bản thân cái thể loại đó Dustin, thể loại kịch nói nó rất là hiện đại, không tránh né những cái vấn đề gai góc của xã hội lúc bấy giờ, đặc biệt như là cái dòng kịch của Lưu Quang Vũ, Nguyễn Khắc Phục, Nguyễn Quang Lập vân vân. Thì cái đó nó phù hợp với bản thân anh. Vào thời điểm đó anh là một chàng trai 18, 19 đôi mươi thì mình rất thích thể hiện cái quan điểm của mình một cách là nghĩ sao là phải nói ra, Bộc trực như vậy. bộc trực cái thanh niên. Cho nên anh nghĩ là kịch nói nó là một cái thể loại mà nó mình có thể làm mượn nó để bộc lộ quan điểm của mình được. Đó. Cho nên anh theo cái dòng kịch nói luôn. Anh hát cái lương được nhưng mà không phải là quá xuất sắc, cho nên nếu anh là một ông cát cải lương thì anh sẽ làm một ông cát cải lương trung bình, anh tin là như vậy.
Rồi cho nên cũng nhờ như thế thì bây giờ anh mới là một nghệ sĩ kịch nói Hàng đầu. người ta thích. Người ta thích người ta nói. Liệu sau Thành Lộc sẽ là ai? Không quan trọng, trong nghệ thuật rất khó mà đi so sánh ngôi sao này với ngôi sao kia. Hồi xưa vào cái thời đại mà anh còn là một đứa bé, người ta đã từng nói kỳ nữ kim cương không đứng trên sân khấu thì ai. Người ta cũng nói là nếu nghệ sĩ Thanh Nga nữ hoàng cải lương nằm xuống thì đào đâu ra một Thanh Nga thứ hai. Nguyễn Chánh Tín không đóng phim nữa thì ai bây giờ? Thương Tín rời bỏ màn ảnh thì ai bây giờ? Thì người ta luôn luôn đặt những cái vấn đề để người ta bày tỏ cái sự ngưỡng mộ đối với một ngôi sao cùng thời đại với họ. Nhưng mà rõ ràng là trái đất vẫn quay, con người ta vẫn sống và tồn tại, cây già thì măng mọc. Sẽ không có Kim Cương, sẽ không có Nguyễn Chánh Tín, sẽ không có Thanh Nga, nhưng mà sẽ có những cái ngôi sao mới mọc lên. Trong cái góc nhìn của anh thích những nghệ sĩ trẻ nào anh cảm thấy họ có triển vọng? Anh chỉ dám nói riêng về cái khu vực của thành phố mình thôi. Anh đã có Quý Bình và Phạm Quỳnh Đông. Cho tới thời điểm này thì anh thấy là hai cái người đó là hai cái người mà anh thích xem họ diễn. Tại vì anh đã từng xem các bạn đó diễn kịch rồi. Tại vì các bạn đó gốc xuất phát là từ sân khấu kịch ra mà. Thì anh thấy các bạn đó đóng diễn xuất rất là tốt, đài tường rất đẹp. Nhưng mà hơi tiếc là bây giờ các bạn đã chuyển qua đóng phim rồi, các bạn ít gắn bó với sân khấu quá. Anh thường hay uống những cái gì khi mà đến bar nữa, ngoài chuyện là anh uống martini B52? Dustin nói cái anh mới nhớ tới một cái kỷ niệm hồi xưa anh hay đến một cái một cái bar trong một cái khách sạn, thì có một cái cô gái làm bartender ở đó, cho nên đến đó uống nhiều lần, cái cổ mới cái gu anh hay uống nhẹ nhẹ như thế, vẫn có đủ nồng độ mà vẫn có vị trái cây, cái cổ mới pha cho anh uống. Cô tặng anh một cái công thức, rồi cô nói nếu anh ngon mà anh thích thì anh có việc đặt tên, đặt cái tên cho cái loại cocktail đó, chứ anh mới đặt cái tên của nó là Feeling Lộc. Thật ra nó cũng hay ở cái chỗ là cái chữ feeling của tiếng Việt mình nó lại đồng nghĩa với cái chữ feeling của tiếng Anh. Feeling hả? Feeling. Feeling là P-H-I-E-U. Dạ, feeling. Tại vì anh trước đó anh có một cái cuộc triển lãm ảnh của anh là tất cả các nhân vật mà anh đã từng đóng qua. Anh chụp thành cái chân dung, anh làm nguyên cái cuộc triển lãm đó để anh bán mấy cái tranh đó, anh làm cho một cái công việc thiện nguyện của anh. Thì cái việc mà một cái người diễn viên mà mình hóa thân ra nhiều cái nhân vật thì đó là một sự feeling. Rồi từ đó về sau cái ở cái bar đó có một cái loại cocktail tên là Feeling Lộc luôn. Cái anh mới quảng cáo cho bạn bè anh, thậm chí các bạn ở hải ngoại về chơi luôn. Khi người ta cứ đến đó và người ta cứ kêu cho tôi cái ly Feeling Lộc, thì cái cô đó cổ pha cái đó thì mọi người uống, trời công nhận cái này nó ngon quá. Cho nên sau đó thì cái cô đó có chuyển sang làm cho một cái khách sạn nào khác anh không biết. Đó thì cuối cùng cô không có để lại một cái nốt gì không để lại một cái gì hết, thất truyền luôn. Cho nên cái món cocktail đó biến mất, anh tiếc quá. Em nghĩ là sau chương trình này có thể cô coi thì cô sẽ có thể tìm lại anh đó. Nhưng mà em có một món khác cho anh rồi. Tại vì em biết là anh thích rượu vang. Dạ. Thì anh có bao giờ uống cocktail với rượu vang chưa? Anh chưa bao giờ. Thì mình thử nha. Tất nhiên thành phần chính là rượu vang, em dùng Merlot khoảng chừng 50ml. Sau đó là mình có một chút vodka Smirnoff và một cái loại liquor mà em hay dùng, cái creme de cassis, raspberry puree là bột tử. Thấy khi mà lắc vậy đó, ví dụ như anh biết cái lắc một để một chỗ về vẫn được đúng không? Được. Còn cái mặt lên xuống chẳng qua là mình muốn diễn thôi đúng không? Đúng không? Diễn đó. Anh có thể uống được chưa? Chưa, đây mới là cái chính. Có cả những trái dâu này lên nữa. Thank you. Thử đi anh. Tiện thể muốn hỏi anh về cái bộ phim Lô Tô. Em thích Lô Tô, thích từ cái trailer, nhưng mà thực sự khi coi xong thì phải nói là hơi tiếc một tí. Không biết là anh có cái cảm giác giống em không? Nó đẹp quá, hiểu không? Tại vì họ làm nó đẹp hơn mức cần thiết. Theo anh thôi. Tại vì cơ bản là nó không phải là phim tài liệu. Nó là một bộ phim truyện, cho nên cái yếu tố nghệ thuật phải được tôn trọng. Mà nghệ thuật thì nó phải, nói chung là nó phải thi vị hóa hơn một chút, nó mới dễ thuyết phục người ta. Đây là tác phẩm của một đạo diễn trẻ, một cái bộ phim điện ảnh đầu tay. Cái điều này nó đáng khích lệ hơn. Tại vì bản thân anh cảm thấy ôi, đạo diễn trẻ lần đầu tiên làm như vậy là ok. Bởi vì sao? Thứ nhất là khi mà anh đi xem cái phim đó, anh đang trong một cái tâm thế anh rất sợ các bạn đó sẽ khai thác vào những cái yếu tố bóng gió, nó quá xàm xí, nó không sạch đẹp, nó không sạch, nó không đẹp. Mình hiểu là những cái nhân vật ở trong một cái gánh hát lô tô lưu động như vậy thường là những cái nhân vật không có cái đẹp về mặt thẩm mỹ.
hay là nói một cách dễ hiểu á, là đó là những người thuộc cái thế giới thứ ba mà bình dân, cho nên nó rất dễ bị khai thác vào những cái tiếng cười dễ dãi, những cái tiếng cười mang tính sinh lý, có nghĩa là chỉ có cười thôi là bỏ. Tại cho nên nó sẽ đi vào những cái kiểu mà thế giới những người đồng tính, mặc đồ bộ, mang dép lê, make up lòe loẹt và buông ra những cái lời tục tằng thô thiển, nói chung là thuộc cái giới bình dân. Nhưng mà may quá là không, may quá là hoàn toàn không, và các bạn đã giữ được theo anh là đến 90% cái mức độ đẹp cần thiết phải có, và nó tử tế. Cái bộ phim nó được làm một cách tử tế. Đúng, nhưng mà vẫn có một cái gai nho nhỏ mà em cảm thấy cũng có nhiều người nói là tại sao người lại chọn cái chuyện anh Hữu Châu, cái nhân vật Lệ Liễu nhận nuôi một người con trai từ lúc mà nó còn nhỏ, xong rồi lớn lên lại có cảm tình như là trai gái với. Ủa thì cái chuyện mà cái tình yêu của cô Long và Dương Quá nó cũng vậy thôi mà, trong Thần Yêu Đại Hiệp nó cũng vậy thôi mà. Ok, tại vì có quan hệ máu mủ gì với nhau đâu. Yêu là yêu, yêu là yêu thôi, tình yêu mà đâu có phân biệt cái chuyện đó. Mình suy nghĩ vậy là mình có khắt khe quá không? Có gì đâu, không quan trọng gì chứ đó. Bình minh không đến bao giờ, đời tôi rồi sẽ đi về đâu, khi quanh tôi thế gian là tiếng chê bai, cười đùa xa lánh. Tình yêu tôi vẫn đi tìm, rồi tình gục chết giữa ngàn khói. Thế gian ai để tôi sống yên Thật ra thì cái món cocktail thứ hai mà dressing pha cho tôi thì tôi thích hơn, cái nồng độ rượu nó mạnh hơn, nó có cái vị thơm của dâu cho nên tôi thích. Tôi nghĩ cái món đó tôi đặt một cái tên nó hơi được không vui cho lắm, tôi đặt tên nó là buồn. Tại vì tôi nghĩ là nếu như mà mình có một cái tâm trạng gì đó không vui, đặc biệt là không vui về chuyện tình cảm, thì uống cái ly thứ hai nó sẽ phê hơn rất là nhiều. Thời gian gần đây tôi rất thích xem phim Việt Nam và rất thích bình luận về phim, cho nên khi mà dressing hỏi tôi về phim Lô Tô thì hình như là gãi đúng chỗ ngứa của tôi đó. Trong tất cả các talk show thì tôi rất ngại trong các trò chơi mang tính dìm hàng khách mời. Đặc biệt là khi mà hỏi cái gì mà tính chất là giống như trò chơi đánh đố như vậy đó, tôi rất ngại khi người ta thấy tôi bị dốt. Không biết, cái này không biết thiệt, không biết thua, chấp nhận. Trời ơi, làm sao nhớ thua đâu 3 vòng. Câu hỏi tôi nghiệt ngã quá. Tôi là cái người mà thường là người ta hỏi 1 tôi trả lời tới 10 lần, cho nên tôi lại thích cái gì mà nó cứ tự nhiên như vậy. Riêng cái chương trình talk show này thì tôi cảm thấy thú vị, bởi vì nó không có làm cho mình bị khô cứng khi mình ngồi mình trả lời đối thoại với lại người dẫn chương trình á. Thí dụ như mình làm mấy cái show khác mà mình ngồi mình nói chuyện á, khi mỗi khi uống nước con phải để ý coi là cái máy nào bắt hình, máy nào không lên hình, mình đợi là cái máy nào mà nó lấy hình đối phương thì bên đây mình mới uống miếng nước xong rồi đặt xuống vậy đó. Nó không có tự nhiên. Còn ở đây thì mình được vừa nói chuyện vừa được uống nước một cách thoải mái thì tôi thích như vậy hơn, bởi vì cái đó nó đúng cái phong thái của tôi.